Trong xã hội ngày nay, thành công của một cá nhân dường như ngày càng đồng nghĩa với hòa nhập. Bạn thu hút được bao nhiêu sự chú ý vào bản thân? Mọi người nói về bạn bao nhiêu trên mạng xã hội? Bạn có mức độ hiển thị trên Twitter như thế nào? Có bao nhiêu người theo dõi trên TikTok? Bạn có quan trọng như thế nào khi nhận được sự chú ý từ khán giả và trở thành một phần của cuộc thảo luận công khai? Do đó, sự kết nối này là điều mà nhiều người đang theo đuổi ngày nay, họ muốn khuôn mặt của mình thống trị trên không gian mạng, và họ muốn cho thế giới thấy mọi khía cạnh trong cuộc sống của họ và họ tìm cách trở thành trung tâm của sự chú ý nhiều nhất có thể. Kết quả là, thế giới biết về tất cả những điều tuyệt vời mà họ làm cũng như về những điều xấu, và nếu vì lý do nào đó, họ làm hoặc nói điều gì đó mà công chúng không đánh giá cao thì cuối cùng họ sẽ bị hàng nghìn người xem xét kỹ lưỡng, nếu không, hàng triệu người. Một số có thể không bao giờ hồi phục sau những gì họ đã nói hoặc làm, trong khi nếu họ không quá nổi tiếng thì họ đã không rơi vào tình thế bị công chúng ô nhục như thế này. Một lần nữa, mức độ liên quan là tài sản được săn đón nhiều nhất hiện nay. Hàng triệu người trên mạng xã hội đang nghiền ngẫm, hy vọng một ngày nào đó đại chúng sẽ chú ý đến họ. Đối với nhiều người, được nổi tiếng là một giấc mơ. Đó là sự xác nhận cuối cùng. Tất cả sự chú ý và ngưỡng mộ giống như cocaine đối với cái tôi, gây nghiện và cực kỳ khoái cảm khi nó kéo dài. Nhưng còn điều ngược lại của nó thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta từ chối sự liên quan, phủ nhận sự nổi tiếng và không theo đuổi sự chú ý của quần chúng? Trong thời đại chú ý, nơi mà sự chú ý được coi là mặt hàng quý giá nhất của chúng ta, việc vô hình và tầm thường dường như là một hành động báng bổ. Chúng ta là gì khi không ai nhìn thấy chúng ta, nói về chúng ta hoặc thích chúng ta trên Facebook? Câu trả lời, chúng ta chẳng là ai cả, chỉ là những sinh vật không liên quan, không có bất kỳ giá trị xã hội nào. Nhưng việc trở nên vô hình theo cách như vậy cũng có nhiều lợi ích. Trên thực tế, bản thân việc vô hình đã có sức mạnh to lớn, đó là một lợi thế bị bỏ qua rộng rãi trong thế giới tự ái ngày nay. Video này khám phá những lợi ích vô giá của việc tàng hình. Chiếc nhẫn của Sauron ban cho người đeo nó siêu năng lực tối thượng, trở nên vô hình. Trở nên vô hình là một trạng thái rất có lợi, nó cho phép bạn làm mọi việc mà không bị người khác chú ý, chẳng hạn như đi vào những nơi bạn bị cấm vào hoặc quan sát môi trường mà không ảnh hưởng đến nó. Một lợi ích khác của khả năng tàng hình là sự riêng tư đi kèm với nó, bạn có thể làm bất cứ điều gì bạn thích mà không cần lo lắng bị ai nhìn thấy. Mặc dù chúng ta chưa thể mô phỏng khả năng tàng hình thực sự mà Frodo và Bilbo đạt được khi sử dụng nhẫn chúa, nhưng có nhiều cách để trở nên ít nhìn thấy hơn, hoặc tạo ra ảo ảnh về khả năng tàng hình, và sử dụng điều đó để có lợi cho chúng ta. Một ví dụ là Northrop Grumman B-2 Spirit, còn gọi là máy bay ném bom tàng hình, loại máy bay được quân đội Mỹ phát triển được trang bị công nghệ vượt qua hệ thống radar. Vì vậy, khả năng ít bị phát hiện hơn cho phép máy bay xâm nhập vào các khu vực mà không bị phát hiện, đây là một lợi thế chiến lược lớn. Một ví dụ khác là bạch tuộc, loài có thể thay đổi màu sắc, ngụy trang để phù hợp với môi trường xung quanh. Sức mạnh gần như tàng hình này khiến chúng ít bị con mồi và động vật ăn thịt chú ý hơn. Nhưng đừng quên vấn đề quan trọng ngay trước mặt bạn. Nó thực sự là vấn đề của bạn, một kênh YouTube mà không lộ mặt, về cơ bản là một giọng nói ẩn danh mà hơn 500 người đã đăng ký. Một số người nói rằng thật hèn nhát khi không lộ mặt, những người khác nghĩ nó thông minh. Đó là một sự lựa chọn có chủ ý, có cả ưu và nhược điểm. Nhược điểm, khuôn mặt của tôi không nổi tiếng, tôi không được nhận ra trên đường phố và có lẽ tôi trông ở khoảng cách xa hơn. Không được nhìn thấy mà chỉ có thể nghe được, nhưng những nhược điểm đó cũng là những ưu điểm. Mặc dù không có fan nữ hấp dẫn nào xin số điện thoại của tôi khi tôi xuất hiện trước công chúng, nhưng tôi hài lòng với việc không được biết đến. Tôi rất coi trọng sự riêng tư của mình. Với tư cách là một YouTuber, bạn đã cống hiến rất nhiều thứ cho bản thân, suy nghĩ, ý tưởng và sự sáng tạo của mình. Bạn có thực sự cần phải bộc lộ nhiều hơn hay ít nhất là nhiều hơn mức bạn cảm thấy thoải mái không? Chẳng phải là hợp lý nếu giữ một thứ gì đó cho riêng mình, có thể là ngoại hình và danh tính của bạn sao? Trong thế giới trực tuyến ngày nay, tôi nhận thấy rằng một số người cảm thấy có quyền biết mọi thứ về người sáng tạo, hoặc người có ảnh hưởng, mà họ theo dõi. Họ yêu cầu sự minh bạch hoàn toàn khi đối mặt với hàng nghìn, đôi khi hàng triệu người, điều mà tôi nghĩ là khá nhiều điều cần hỏi. Việc thể hiện mọi thứ của bạn với thế giới khiến bạn dễ bị tổn thương. Ai biết được mọi người sẽ làm gì với thông tin đó? Ai biết được bạn mời những người nào vào cuộc sống riêng tư của bạn?
Tôi đã chọn ẩn danh. Tôi nghĩ phương pháp này mang lại lợi ích cho cả hai thế giới. Tôi tận hưởng thành quả lao động của mình nhưng cũng duy trì sự bình yên khi sống trong bóng tối, bất kể tôi có bao nhiêu người theo dõi trên mạng. Đối với tôi, tình huống này mang lại tự do. Mặc dù kênh của tôi không quá nổi tiếng nhưng tính ẩn danh của tôi cho phép tôi xuất hiện ở nơi tôi muốn mà không bị gánh nặng về danh tiếng. Và khi tôi thôi làm Hồ Nhật Hích E năng, hầu như sẽ không ai biết đó là tôi. Chỉ một số ít người thôi. Tôi sẽ tiếp tục sống khiêm tốn, tận hưởng kiến thức rằng trong quá khứ, tôi đã tạo ra điều gì đó, ít nhất là một chút, có ý nghĩa. Hy vọng rằng những lợi ích của việc tàng hình đã trở nên rõ ràng, nhưng hãy cùng khám phá chúng sâu hơn và cả cách chúng ta có thể bay dưới tầm radar, có thể nói như vậy. Triết gia đạo giáo Lão Tử từng viết ra một bài học đơn giản về sự khiêm tốn. Những người cố gắng vượt trội hơn người khác sẽ làm lu mờ ánh sáng của chính mình. Một cách giải thích của trí tuệ cổ xưa này là khi bạn cố gắng trông đẹp hơn những người khác, bạn thực sự có thể làm tổn hại đến tính cách và sự đáng yêu của mình. Ngoài ra, nhìn chung, thông qua các hành vi như uốn éo và khoe khoang, bạn thu hút nhiều sự chú ý về bản thân, điều này khiến bạn lọt vào mắt công chúng. Điều này rất thú vị và là trò chơi nhưng cũng đặt bạn vào một vị trí khá không an toàn. Vì vậy, một cách giải thích hơi khác là việc cố gắng vượt trội hơn người khác sẽ khiến bạn trở nên yếu đuối, theo nhiều cách, điều này có thể gây bất lợi cho sức khỏe của bạn. Xã hội ngày càng xoay quanh việc nổi tiếng và có liên quan. Đối với một số người, việc bạn hành động hèn hạ như thế nào thậm chí không quan trọng, miễn là bạn nhận được lượt thích và lượt xem cũng như mọi người đang nói về bạn thì bạn sẽ thành công. Một môi trường như thế này tạo ra những người tự ái, ngày nay có rất nhiều, những người luôn tìm kiếm sự chú ý và ngưỡng mộ từ họ. Nhưng khá phổ biến khi thấy những người như vậy gục ngã một cách vinh quang khi vì lý do nào đó. Khán giả của họ quay lưng lại với họ. Thông qua hành động của mình, họ nhận được danh tiếng, nhưng cũng chính vì sự nổi tiếng đó, họ trở nên dễ bị mang tiếng xấu. Điều này có thể xảy ra dưới hình thức hàng triệu người coi thường bạn, tấn công bạn trên mạng và gửi cá thối qua thư cho bạn. Chỉ cần nhìn vào vụ Johnny Depp và Amber Heard và xem làm thế nào những người sau này trở thành một trong những người bị ghét và chửi bới nhất thế giới. Nếu cô ấy không nổi tiếng, cô ấy sẽ không bao giờ phải nhận sự căm ghét hàng loạt này, hầu hết thế giới đều không thể nhìn thấy những việc làm của cô ấy. Trường hợp của cô ấy có lẽ chỉ là một trường hợp lạm dụng gia đình ít người biết đến, giống như nhiều trường hợp khác. Tất nhiên, không phải ai cũng chọn nổi tiếng. Không phải tất cả các hình thức nổi tiếng đều đòi hỏi nỗ lực có ý thức để vượt trội hơn người khác. Nhưng chúng ta không thể phủ nhận rằng khi bạn tỏa sáng ở một nơi nào đó trên bầu trời, bạn sẽ dễ bị ảnh hưởng bởi gió. Thật dễ dàng để rơi, và khi bạn ngã rất mạnh và đau đớn. Tuy nhiên, ngày nay danh tiếng, hay sự liên quan, đã trở thành một thứ được săn đón nhiều. Nó cũng trở nên dễ tiếp cận hơn nhờ các nền tảng truyền thông xã hội. Triết gia Hy Lạp cổ đại Epicurus coi danh tiếng là một ham muốn viển vông. Danh tiếng không bao giờ thực sự thỏa mãn, không có giới hạn tự nhiên nào đối với nó, trái ngược với cơn đói. Và nếu chúng ta thành thật với chính mình, lợi ích của sự nổi tiếng có thực sự lớn hơn những bất lợi không? Lợi ích của việc được mọi người nhìn thấy là gì? Bạn sẽ nhận được sự chú ý từ giới tính, hoặc các giới tính mà bạn mong muốn. Khi mọi người nhận ra bạn, bạn sẽ có cơ hội tỏa sáng hơn bao giờ hết. Bạn sẽ nhận được sự tôn trọng và ảnh hưởng. Vì vậy, nhìn chung, lợi thế của danh tiếng về cơ bản là sự tồn tại và lan truyền của danh tiếng. Bây giờ, chúng ta hãy xem những nhược điểm của sự nổi tiếng, xáo trộn sự yên tĩnh, mất đi sự riêng tư, bị thu hút bởi những kẻ theo dõi, những người bạn giả tạo và những người khác có ý định lợi dụng bạn và liên tục bị theo dõi. Phán xét, ngoài ra, việc theo đuổi danh tiếng là việc theo đuổi một thứ gì đó nằm ngoài tầm kiểm soát của chúng ta, phụ thuộc vào ý thích bất chợt của khán giả. Khán giả có thể quay lưng lại với bạn chỉ trong chớp mắt, hủy hoại danh tiếng mà bạn đã đổ máu, mồ hôi và nước mắt để xây dựng trong nhiều năm. Theo Epicurus, danh tiếng là một niềm vui không đáng tin cậy, vô độ, đầy thách thức để có được và duy trì. Xem xét tất cả những nhược điểm này, chúng ta không thể tranh luận rằng việc vô hình là một điều may mắn sao? Vì vậy, theo quan điểm của Epicurean, chúng ta tìm thấy sự ủng hộ cho trường hợp về khả năng tàng hình. Việc tránh xa tầm mắt của công chúng giúp chúng ta tránh khỏi những bất lợi của sự nổi tiếng. Nó cũng cho phép chúng ta tìm thấy những nguồn cảm giác hài lòng dễ dàng có được và duy trì hơn. Trong số những nguồn đó,
Epicurus tính đến việc thưởng thức một bữa ăn, gặp gỡ bạn bè hoặc đơn giản là tận hưởng trạng thái bên trong không muốn bất cứ thứ gì cả. Không có điều nào trong số này yêu cầu 1 triệu người theo dõi trên TikTok hoặc khuôn mặt của bạn được dán trên các đề xuất trên YouTube. Không có cánh cổng dẫn đến sự hài lòng nhanh chóng và dễ dàng nào yêu cầu bạn phải liên tục theo đuổi cái gọi là sự liên quan. Hơn nữa, những theo đuổi như vậy chỉ là những đám mây đen che khuất ánh sáng mặt trời của chúng ta. Trong một thế giới đề cao chủ nghĩa cá nhân và tính xác thực, nhiều người muốn nổi bật thông qua ngoại hình hoặc quan điểm thẳng thắn của họ. Nếu bạn đã xem kênh này thì có thể bạn đã biết rằng tôi ủng hộ sự không tuân thủ. Tuy nhiên, tôi tin rằng việc không tuân thủ không nhất thiết phải là người đáng chú ý, bạn không cần phải là một hòn đảo biệt lập của sự đặc biệt hay sự khác biệt để trở thành bạn. Tôi sẽ nói rằng, hòa nhập thậm chí có thể củng cố tính xác thực của một người, vì nó chỉ giúp bạn dễ dàng điều hướng toàn bộ lĩnh vực phong tục, thói quen và đặc điểm bề ngoài hời hợt này, điều này giúp bạn có nhiều thời gian và sức lực hơn. Tôi sẽ giải thích, theo tôi thấy, điều này nghe có vẻ mâu thuẫn, nhưng không hòa nhập không có nghĩa là bạn không thể hòa nhập. Đối với tôi, hòa nhập là một vấn đề sâu sắc hơn, những mối quan tâm thiết yếu, những thứ như đạo đức, luân lý, tâm linh, mục đích, mục tiêu cuộc sống. Hòa nhập tương ứng với những gì tôi coi là những khía cạnh hời hợt hơn của cuộc sống, chẳng hạn như ngoại hình, cách người khác nhìn nhận về bạn, cách cư xử và hành vi trong các tương tác. Vâng, tôi hiểu rồi, thật hấp dẫn khi thể hiện tính xác thực thông qua các khía cạnh bên ngoài này. Ăn mặc khác biệt, nhuộm tóc màu xanh lá cây hoặc che mặt bằng hình xăm. Chắc chắn, bạn sẽ nổi bật, mọi người sẽ chú ý đến bạn. Tôi không nói có điều gì sai trái với những điều này. Tôi nghĩ thật dũng cảm khi mọi người dám đi ngược lại xu hướng thông qua vẻ bề ngoài của mình. Tuy nhiên, tính xác thực của việc xuất hiện khác với phần còn lại là sâu sắc. Chẳng hạn, điều này không có nghĩa là một người có 50 chiếc khuyên bên trong không có vẻ chân thực. Chỉ là con người thực sự của chúng ta sâu sắc hơn vẻ bề ngoài. Một người có mái tóc màu tím, khuôn mặt đầy hình xăm, xì hơi qua mũi khi đi dép vào mùa đông, quả thực bề ngoài là một người không tuân thủ. Nhưng nó nói gì về bên trong? Sự xuất hiện của anh ấy thực sự có thể chỉ là một phương tiện để thu hút sự chú ý trên mạng xã hội, khiến anh ấy trở thành một con cừu khác trong bầy đàn tự ái, tìm kiếm sự liên quan. Mặt khác, ngoài vẻ ngoài lệch lạc, chúng ta có thể thấy một người sống theo ý mình, biết suy nghĩ cho bản thân và vẻ ngoài của anh ta chỉ là sự thể hiện điều đó. Điều tôi đang cố gắng hình dung ở đây là, theo quan điểm của tôi, sống đích thực không nhất thiết đòi hỏi mọi người phải khác biệt về những khía cạnh bề ngoài. Hơn nữa, tôi cho rằng khi bạn quá chú trọng đến bề ngoài, ngoại hình, bạn có thể vượt xa những gì bên trong, điều mà tôi nghĩ là thực sự quan trọng. Hòa mình vào những vấn đề tầm thường như cắt tóc, quần áo và những quy tắc ứng xử cơ bản khiến cuộc sống trở nên dễ dàng hơn rất nhiều. Bạn sẽ không nổi bật, bạn sẽ không thu hút nhiều sự chú ý đến bạn, và đó là vẻ đẹp của nó, bạn tận hưởng lợi ích của việc không đứng ngoài đám đông, đồng thời không là một phần của nó, nghĩ theo cách bạn muốn nghĩ, tin vào những gì bạn muốn tin và theo đuổi những gì bạn muốn để theo đuổi trong lĩnh vực riêng tư của bạn. Hòa nhập khiến bạn trở nên vô hình, bạn đang bay dưới tầm radar, xuất hiện với tư cách là một trong số họ, nhưng bạn biết rõ hơn. Và bởi vì bạn không nổi bật nên mọi người sẽ không làm phiền hay thách thức bạn, sẽ không ai nghi ngờ bạn thực sự không thuộc về. Vậy, bạn nghĩ gì về điều này? Bạn có đồng ý không? Là vô hình có lợi? Xin vui lòng cho chúng tôi biết trong phần bình luận. Cảm ơn các bạn.